từ xa. Free cam, cái dòng camera này là camera wifi, có thể truyền trực tiếp về điện thoại, kết nối với điện thoại để điều khiển từ xa các bạn nhé. Như là nó sẽ truyền trực tiếp hình ảnh thực về điện thoại để cho các bạn dễ điều khiển và kiểm soát nó. Sau đây mình sẽ mở hộp trước máy bay 4 cánh HD camera video photo. Đây là các chức năng ghi ở ngoài hộp. Thứ nhất là chia sẻ lên laptop, thứ hai là có thể chụp ảnh và quay phim những lúc các bạn thích. Thứ tư là có thể download được về để nhớ. Máy tay máy bay 4 cánh tần sóng 2,4 GB, 6 động cơ, one xe đưa cái này về và kiểm tra sau. Đây là bên trong của chiếc máy bay Cam wifi. Ta gồm có một sách hướng dẫn, một tờ giấy hướng dẫn sử dụng. Đây là tờ giấy hướng dẫn sử dụng. Và tiếp theo là tờ giấy hướng dẫn sử dụng về camera. Camera thì các bạn muốn truyền ảnh trực tiếp thì các bạn chỉ cần quét cái mã code ở hai bên này. Đây là dành cho iPhone và đây là dành cho Android, Google Play, iOS app. Tiếp theo là một phụ kiện. Một phụ kiện thì gồm có một tô vít, 4 cánh dự phòng và một dây sạc. Đây. Tiếp theo là đến máy bay. Đây chính là điều khiển 4 kênh, ga lên xuống trái phải. Đấy. Cái này nếu mà các bạn có điện thoại thì không cần thiết cần phải dùng điều khiển, bởi vì điện thoại cũng có thể điều khiển máy bay. Tiếp theo đến máy bay. Tiếp theo đây là bộ kẹp điện thoại. Ra phải dùng cái này để kẹp chúng vào một tay điều khiển, Đây kẹp thẳng vào đây. Tiếp theo là bảo vệ cánh. Cái này chúng ta sẽ gắn vào bốn góc để chúng ta bảo vệ cánh. Đây chính là ốc. Chúng ta muốn tháo chiếc máy bay ra thì chúng ta tháo hai cái dây thép ở đằng dưới này nhé các bạn nhé. Tháo ra trước khi nhấc ra. Đây chính là chiếc máy bay camera. Đây, phần dưới của nó sẽ là một chiếc camera. Camera này camera wifi các bạn nhé. Đây chính là camera. Đây, phần dưới pin nó sẽ ở phần dưới này. Đây, pin này của thông số của pin là 600 mAh, 3,7V. Đây chính là pin. Các bạn muốn sạc pin thì các bạn dùng chiếc dây sạc này. Đây chính là chiếc dây sạc. Sau đó các bạn cắm vào đây. Đầu còn lại chúng ta có thể cắm vào laptop, để sạc điện thoại đều được hết. Chúng ta cắm vào chúng ta sạc, khi nào đầy pin thì đèn nó sẽ tắt, nghe đầy pin. Đây chúng ta sẽ cắm nguồn vào đây để cấp nguồn cho máy bay. Đó, đậy nắp lại. Để chúng ta muốn khởi động thì chúng ta bật công tắc ở phía dưới này. Đấy. Đó, đây là
máy bay đã nhận tín hiệu. Sau đây mình sẽ thử pin vào tay điều khiển trước. Đây chính là tay điều khiển. Tay điều khiển sử dụng 4 pin con thỏ. Sau đó chúng ta đậy nắp lại và thực hiện chuyến bay của mình nhé. Đó, khi nhận tín hiệu thì máy bay sẽ dừng nháy. Đó, khi chúng ta ga máy sẽ chạy. Rất hẹp hẹp cho nên là khó bay các bạn. Đây, chúng ta tắt đi. Đây, camera sáng đèn này. Sau đây mình sẽ thử kết nối điện thoại để sử dụng chiếc camera xem nhé các bạn nhé. Đây chính là chiếc điện thoại để mình kết nối với chiếc camera này. Xem cái này tải chưa nhá. Đây, mình đã tải sẵn ứng dụng của về rồi đây. Đây chính là mình sẽ thử quét mã code cho các bạn xem. Đây. Đây, Google Play. Dùm qua các bạn. Đó. Ok này, chúng ta vào Google Play này. Nó ghi là bạn có muốn vào Google Play không này. Chúng ta vào trong web này. Đây chính là cái ứng dụng của nó để chúng ta cài vào. Sau đó bây giờ chúng ta sẽ mở. Máy yêu cầu cho phép thì chúng ta bật cho phép này. Đó. Trước khi kết nối thì các bạn lưu ý là các bạn phải kết nối wifi của máy bay nhé, chứ đừng kết nối wifi của nhà nhé. Đây chính là tên của máy bay, không có mật khẩu đây. Chúng ta kết nối vào. Đấy. Khi nào chúng ta kết nối được thì sẽ hiện lên đây. Sau đó chúng ta vào ứng dụng vừa tải về. Đây. Sau đó chúng ta bấm vào chữ play. Con lệch này. Đó. Thế là chúng ta đã có hình ảnh này. Hình ảnh truyền trực tiếp từ máy bay về này. Đây. Đó. Đây, nếu chúng ta muốn điều khiển thì chúng ta bật chữ này cho on lên. Đấy, chúng ta sẽ có cần gạt này. Đó. Đó, rất là khỏe. Đây bên này chính là cần ga. Đây. Đó. Trái phải bên này cần ga này. Nhà lượng 360 này. Đấy, chúng ta có thể thực hiện trực tiếp trên điện thoại này đều ok hết các bạn nhé. Đây cần ga này. Nếu chúng ta không muốn điều khiển bằng chiếc điện thoại nữa thì chúng ta có thể tắt on này, cài đặt này. Đấy. Đây này. 30 này, 60 này, 100 này. Đây chính là camera, chiếc camera này. Chúng ta có thể xoay được và đều quay được hết này. Đó, rất là đẹp các bạn nhé. Ok nhé. Bạn nào có nhu cầu mua có thể liên hệ trực tiếp về số điện thoại bên mình cung cấp nhé. Bên mình sẽ cung cấp sản phẩm được cho các bạn. Đây chính là chiếc camera đẹp và truyền trực tiếp về điện thoại phù hợp cho các bạn bay. Ok, chào các bạn nhé.